Hôm bữa mình thả 3 con sáo của mình ra 3 chiếc lồng này. Mình dự tính là nuôi lồng trành luôn. Tuy nhiên là vào buổi tối thì chỉ có mình con sáo nâu ở nhà, còn 2 con sáo đen thì nó kiếm chỗ khác ngủ. Nên hôm nay mình sẽ làm lại chiếc lồng này. Vì mình thấy nó không được chắc chắn cho nên là mình cắt bớt nó đi, vừa để chắc chắn hơn và cũng như là hạn chế để cho sáo nó phá. Sau khi cắt xong thì mình được chiếc lồng như thế này. Sao không? Lấy nhảy vô. Đây nè, vô chung thôi. Đúng rồi, ngoài. Đây là cái lồng của mình sau khi cắt nè. Mình không sử dụng dây rút nữa nên nhìn nó sẽ chắc chắn hơn. Bây giờ mình sẽ làm cho 2 con sáo đen kia nữa các bạn. Vô hết các bạn. Đó, làm 3 cái ngắn lại. Sáo nâu và 2 con sáo đen.